Xin chào mọi người, mình là Cao Hoàng Cái Long. Chào mừng các bạn đến với bài 2 trong phần vật liệu nâng cao của Enscape. Hôm nay mình sẽ chỉ các bạn 4 chiếc vật liệu kính của Enscape. Ok, let's go. Vật liệu thứ nhất là vật liệu đề can mờ trang trí văn phòng. Loại đề can này được sử dụng hầu hết cho các văn phòng với mục đích là để trang trí, để tạo không gian riêng tư. Bây giờ chúng ta hãy làm nó nhé. Đầu tiên chúng ta hút vật liệu. Đa số các bạn sẽ mắc một lỗi như sau. Đầu tiên là các bạn sẽ bật cái chức năng Transparency để các bạn tạo vật liệu kính. Sau đó chỉ biết kéo thanh Roughness lên xuống nhưng mà nó không hiệu quả. Tiếp theo nữa các bạn sẽ kéo thanh Opacity để xem nó có thay đổi gì không, nhưng mà kết quả chúng ta nhận được đều là con số 0. Vậy thì chúng ta bắt đầu làm vật liệu này làm sao cho chuẩn nhá. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu vào trong group và chúng ta sẽ move cái phần vật liệu đề can này lùi ra phía sau. Đó, sau đó chúng ta sẽ để nó ra 1 mm để nhằm mục đích là không bị dính vào vật liệu kính. Ok, bây giờ chúng ta quay lại Enscape. Chúng ta nhìn nó vẫn như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ hút lại vật liệu ở phía sau phần kính này. Sau đó mở bảng setting lên. Chúng ta kéo xuống dưới. Chúng ta bật Frosted Glass. Chúng ta sẽ kéo thanh Refracted Green Dash lên hết cỡ. Sau đó chúng ta chỉnh Opacity một chút. Phần Roughness kéo về 100% và phần Specular cũng vậy. Bây giờ chúng ta đã bắt đầu nhìn ra nó là một vật liệu đề can rồi đấy, nhưng chúng ta vẫn còn thiếu một chút. Chúng ta sẽ băm lên một chút. Ok, đó, vậy phần băm này đã được ok, nhưng mà nó hơi to, chúng ta sẽ giảm đi một tí, còn 0,5 mm. Vật liệu đề can của chúng ta đã gần như là hoàn chỉnh. Chúc các bạn thành công. Vật liệu thứ hai, chúng ta sẽ học về hiệu ứng Dust Map trên kính. Khi chúng ta sử dụng map dust thì vật liệu của chúng ta sẽ trở nên chân thật hơn. Giờ chúng ta bắt đầu làm nhá. Chúng ta mở bảng setting lên. Chúng ta sẽ vào phần Reflection. Chúng ta sẽ thêm một map dust. Sau đó chúng ta sẽ chỉnh kích thước của map dust đó nhỏ xuống còn 0,5%. Đó, thì chúng ta sẽ nhìn cái map dust, chúng ta sẽ nhìn rõ hơn. Chúng ta kéo xuống, chúng ta bật cái hiệu ứng kính mờ lên. Đó, thì cái kính của chúng ta, cái phần map dust nó sẽ nhìn rõ hơn trên bề mặt kính. Cái phần Specular chúng ta có thể tăng chỉnh giảm lên giảm xuống để nhìn map dust còn rõ hơn. Chúng ta sẽ sang một map dust tiếp theo nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu hút vật liệu và thêm phần Reflection tiếp. Chúng ta sẽ thêm một map dust khác. Đó, cái phần vật liệu này thì nó giống như kiểu phần nước bị bám ố trên bề mặt kính. Chúng ta có thể giảm nhỏ phần map đi, phần map chúng ta hơi to. Chúng ta cũng giảm xuống 0,5 mm. Đó, vậy chúng ta học qua được vật liệu Dust Map trên kính. Chúc các bạn thành công. Vật liệu thứ ba, chúng ta sẽ làm về một cốc thủy tinh với nước đá nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ setting vật liệu của viên đá này trước. Chúng ta sẽ hút vật liệu viên đá, sẽ đưa nó về vật liệu Transparency để cho thành vật liệu trong suốt. Sau đó thì chúng ta vẫn chỉnh phần Opacity cho nó tăng lên để cho nó có hiệu ứng trong suốt. Rồi chúng ta kéo phần Index này lên một tí. Bây giờ chúng ta hãy băm mát nhé. Băm cho viên đá này nó có sự gồ ghề hơn. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh map băm này nó to lên một tí để cho nó thật hơn. Đó, vậy là chúng ta đã làm được xong vật liệu của một viên đá. Tiếp theo chúng ta sẽ làm vật liệu nước ở bên trong. Chúng ta bật Frosted Glass. Và sau đó chỉnh Specular sao cho nó hơi mờ mờ. thì cái phần nước của chúng ta trông nó giống ở trong một cái cốc hơn.
Đó, cái phần index này chúng ta có thể tăng giảm lên một tí để cho cái phần độ sâu của cái phần nước này nó không bị mỏng quá. Tiếp theo chúng ta sẽ làm vật liệu kính. Cái phần cốc thủy tinh bên ngoài thì chúng ta sẽ thêm một phát dirt map và phần reaction để cho nó có một hiệu ứng, đó chính là khi đá tan chảy ra sẽ bốc ra hơi nước. Chúng ta sẽ chỉnh lại phần opacity một tí. Đó, bật vật liệu kính mờ lên để chúng ta có thể nhìn rõ phần reaction. Bây giờ chúng ta để cho nó kích thước to lên một tí nhé, để tầm 7 mm. Thì chúng ta bắt đầu đã nhìn thấy hiệu ứng dơ của phần nước khi nó bốc hơi lên và nó chảy ra phần bề mặt của thủy tinh. Sau đó phần specular chúng ta sẽ tăng lên để chúng ta nhìn rõ hơn cái phần độ mờ của phần reaction. Đó, bây giờ thì các bạn đã nhìn cái vật liệu của chúng ta nó rõ hơn chưa? Đó, chúng ta sẽ tăng giảm opacity một tí để cho cái phần cốc thủy tinh chúng ta trong hơn. Đó, bây giờ chúng ta sẽ băm map, băm cho nó một cái map vừa nãy của nó ấy, để chúng ta tạo ra cái hiệu ứng nước nó rõ hơn. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh lại kích thước của phần hiệu ứng băm này để cho nó to lên một tí. Ta để tầm 5 mm nhé. Ok, cái phần specular chúng ta có thể tăng giảm lên một tí để cho sự mờ đục của thủy tinh. Tiếp theo nữa, phần băm thì nếu như chúng ta kéo hết xuống dưới này thì cái phần nước của chúng ta nó sẽ cảm giác như kiểu chảy bên ngoài. Bây giờ chúng ta sẽ tăng lên một tí. Tí nữa. Đó chính là vật liệu đá trong cốc nước thủy tinh. Chúc các bạn thành công. Vật liệu cuối cùng là vật liệu kính A8 nhá. Trước tiên chúng ta cần phải xử lý phần kính này. Các bạn thấy các phần viền kính này không được rõ nét vì nó không có viền. Thường các phần kính cường lực thường sẽ có đường gân xanh như thế này. Chúng ta sẽ chọn hết bề mặt, sau đó giữ Ctrl và Shift để trừ đi hai bề mặt chúng ta không muốn đổ vật liệu. Sau đó chúng ta chọn một màu xanh đổ vào phần đó. Sau đó chúng ta sẽ đảo ngược mặt nó lại để đổ tiếp vào phần bên trong của nó nữa. Đó, còn các mặt còn lại chúng ta sẽ làm tương tự như vậy. Sau khi hoàn chỉnh là xong phần kính thì trong cái phần kính của chúng ta sẽ như thế này. Đó, bây giờ chúng ta sẽ mở bảng setting lên, chúng ta sẽ chỉnh cho màu nó tối đi một tí cho nó nhìn giống thật hơn. Đó, thì cái phần viền kính của chúng ta đã sắc nét hơn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử một loại vật liệu kính mờ có đường sọc kẻ nhé. Chúng ta sẽ vào phần băm, chọn một map, normal map. Cái phần đường kính của chúng ta đã được băm lên. Chúng ta sẽ bật cái phần Forest Gas lên để cho nó hiệu ứng nó mờ đi một tí. Và phần Index có thể tăng giảm lên một tí để cho nó có độ phản xạ tốt hơn. Đó chính là vật liệu kính mờ đường sọc kẻ. Tiếp theo chúng ta hãy thử một loại vật liệu khác nhé. Sẽ thử một loại vật liệu kính mờ. Chúng ta sẽ add map normal map vào giống như vừa nãy. Đó, chúng ta hãy căn chỉnh lên một tí, băm lên xuống một tí để cho hiệu ứng kính mờ nó tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ chỉnh opacity một tí. Đó, vậy là chúng ta đã có một hiệu ứng kính mờ đục. Bây giờ chúng ta hãy thử một loại vật liệu khác giống như là những cái giọt sương bám trên kính như chúng ta vừa tắm nước nóng xong vậy. Bây giờ chúng ta hãy vào phần Reaction để chúng ta có thể thêm một map Roughness vào để cho nó có hiệu ứng giống như những giọt sương vậy. Sau đó chúng ta sẽ vào map băm để chúng ta băm lên những cái giọt sương nó giống như nó đọng lại trên kính vậy. Đó, vậy là chúng ta đã có một hiệu ứng giọt sương trên kính khi chúng ta vừa tắm nước nóng xong. Hy vọng video này sẽ giúp ích được cho các bạn. Hãy like và subscribe để xem được những video tiếp theo nhé. Chúc các bạn thành công. Bye bye.